Là về phần cấu tạo của máy cắt vải nha các bạn. Nguyên cái máy cắt vải này hiệu KM của Nhật. Đó. Sau đây mình sẽ mở ra và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về cấu tạo của cái máy cắt này. Đầu tiên là các bạn mở con ốc ở dưới này ra. Đó, con ốc này nha các bạn. Mình mở ra, mình lấy cái này ra. Rồi mình lấy cái này ra nha các bạn. Rồi. Sau đó là mình lấy mở của cái phần ốc này. Đó là nha các bạn. Ốc này thì có cái loại nó bằng lục giác và có cái loại nó bằng vít ba ke, tùy theo cái máy mà mình mở ra nha các bạn. Mình mở ốc này ra để mình coi cái cấu tạo bên trong của cái máy cắt này có bao gồm những cái gì nha các bạn. Đây là cái video đầu tiên của mình, cho nên là mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn. Những các bạn nào mở ốc dưới này, đó, nó có 4 ốc để mình mở cái dàn mài ra. Rồi ở hai cái này có 3 con ốc thì mình mở con ốc ở đây. Rồi sau đó mình lấy cái dàn mài ra. Rồi đây nha các bạn. Đó, mình nhìn nha, đây là hai bộ phận của máy cắt. Một là cái bộ phận mài dao, một cái là bộ phận mài dao gồm có càng mài, đó, dàn nhông, dàn bánh xe mài. Đó. Rồi cái này là cái phần motor của máy cắt, có dên để quay và có gắn dao. Đó, cái ốc gắn dao. Rồi bây giờ thì mình các bạn nhìn kỹ lại nha. Đây là cái bánh xe mài. Đó, cái bánh xe này nó sẽ ăn vào cái bánh xe đen này thì nó quay cái dàn nhông này. Đó, nó kết nối bằng cái dàn nhông và đi xuống này, bằng 3 cái cây, một cái ti xoắn và 2 cái ti vuông. Bên dưới này là cái bộ phận mài dao tự động. Đó. Đây là cái chất vịt. Đây là chất vịt. Đó. Đây là cái phích cắm dây điện. Rồi dây điện vào mình cắm cho mình thấy đâu đó mà. Đằng sau là cái motor nha bạn. Đây là máy cây em Nhật nha các bạn. Đây là cái dên này, đây là cái tay dên nha các bạn. Đó, cái đây là cái ốc này gắn cái dao, mở cái ốc này ra mình gắn dao vô. Còn đây là hai cái thanh trượt. Cái con trượt này nó sẽ chạy lên xuống nha các bạn. Đó. Rồi giờ mình bật máy thử coi nó có kêu làm sao nha. Đó, máy chạy rất đẹp nha các bạn. Đây là cái bộ phận thân dao để nó có cái rãnh nè các bạn, nó có cái khe này để nhét dao vô nè. Rồi cái này là cái mâm nó kết nối với thân dao bằng con ốc này. Cái mâm nó có 4 bánh xe. Rồi cái video đầu tiên này thì mình sẽ sơ qua về cái máy cắt vải để cho các bạn biết nó làm hai phần, một cái phần là dàn mài, một cái phần motor nha các bạn. Các bạn đăng ký để mà xem cái video tiếp theo để mình hướng dẫn các bạn là thay dao, thay dây mài, rồi vệ sinh, bảo dưỡng nha, rồi căn dên, rồi sửa chữa tại nhà. Nếu các bạn nào có đam mê thì đăng ký cho mình để mình hướng dẫn cho các bạn nhé. Rồi xin chào các bạn nhé.